Kính chào đại chúng, kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Người thương mình thì đang rất là yêu đời, yêu người, tràn trề nhựa sống. Còn mình thì lặng yên một góc trong căn phòng đóng kín, thui thủi trong bóng đêm, với những cái cô đơn mà có lẽ như là không ai có thể chia sẻ được. Và mình hồ nghi là từ khi người đó bước vào trong cuộc đời của mình đã thay đổi tất cả. Người đó đã đóng góp rất lớn vào sự thay đổi phẩm chất đời sống của mình, mà có lẽ nó đi về cái hướng tiêu cực nhiều hơn là tích cực. Trước khi người đó bước vào trong cuộc đời của mình hát được, mình cười được, mình chan hòa với bạn bè được, mình biết làm những cái việc lợi ích cho những người xung quanh. Mình yêu cuộc đời này lắm. Nhưng mà rồi người đó bước vào trong cuộc đời của mình. Chẳng phải tại người đó đâu, tại mình rước vào chứ mình không cho vào ai mà vào được. Và khi mà người đó bước vào trong cuộc đời của mình thì mình đã không đủ giỏi để biến cái đối tượng thương yêu mình thành một cặp song hành mạnh mẽ, nâng đỡ qua lại cho nhau, mà hai bên đều níu nhau xuống, kéo nhau đi xuống. Vì có thể là đến với nhau vì những cái cảm xúc hấp dẫn thôi, chứ không có ý thức muốn nâng đỡ người kia, không có quan tâm sâu đến tương lai cuộc đời của người đó. Mình chỉ muốn được thỏa mãn, và người kia đã đáp ứng. Vì vậy mình đã thiết lập một mối quan hệ. Hoặc là người kia cho mình một cái chỗ dựa tinh thần thì mình đến thôi. Và mình chỉ muốn, mình cần, mình yêu sách tại vì mình đẹp mà, tại vì mình có quyền lực mà, tại mình có nhiều tiền. Cho nên là mình đã rút mòn sinh lực bên kia hồi nào mình không hay. Và theo cách đó thì mỗi ngày cái liên hệ tình cảm nó trở nên nặng nhọc và rời rạc ra, để rồi hai tâm hồn đi về hai ngã rẽ khác nhau từ bao giờ. Rồi một người im lặng, một người vui đùa, nó kéo dài tình trạng đó. Thì làm sao để mà mình giúp được người thương của mình, nếu người thương của mình chính là cái kẻ đang im lặng đó, đang đau buồn đó, đang chìm ngập trong cái vũng lầy khổ đau? Mình thử nghĩ nếu người đó là người anh của mình, người em của mình, người chị của mình, thì mình có sốt ruột không? Một người anh, một người chị, một người em của mình vì yêu đương, vì tình cảm mà họ bị nhấn chìm như vậy thì mình có muốn cứu vớt họ không? Chứ còn nếu mình nghĩ đây là cái người đã làm khổ mình, đây là cái người mà đã đem đến bao nhiêu cái khổ lụy cho mình, đây là một cái người mà cần phải trừng phạt, cần phải loại trừ đó, thì dĩ nhiên là mình không thể giúp đỡ được người đó. Mình thử thoát ra khỏi cái vai của một người chồng hay là một người vợ đi. Một người thương yêu, mình chỉ đóng cái vai của một người anh em với nhau thôi, một người bạn thật là thân, để mình thấy bên kia đáng thương tội nghiệp tới chừng nào. Còn nếu mình cứ đặt vào cái vai người chồng hay là người vợ thì mình sẽ tiếp tục đòi hỏi, và mình sẽ đồng nhất mình tiếp tục vào cái vết thương của mình. Thì ở đây cần một sự thoát vai, bước ra khỏi một cái sự hạn hẹp để chạm tới một cái gì đó rộng lớn hơn. Bạn không chỉ là những đợt sóng đó, bạn là đại dương mênh mông. Bạn không chỉ là những hiện tượng, bạn còn là một bản chất rộng lớn, tuyệt vời. Và trong cái sự vượt thoát những giới hạn đó thì mình chỉ muốn thương, chứ mình không có muốn trừng phạt. Mình chỉ muốn giúp đỡ, chứ mình không có muốn đòi hỏi nữa. Mình sẽ vào cái vai của người đó, vào trong cái thân phận của người đó, vào trong cái vết thương của người đó, vào trong những cái quá khứ đầy biến động, đầy sóng gió của người đó, để hiểu, để cảm thông, để chấp nhận. Mà mình chỉ có thể vào được cái vai của người đó khi mà mình
thoát khỏi cái vai làm cha, làm mẹ, làm chồng, làm vợ, làm con của mình, đặt mình vào cái vị trí của người đó hay là cái tình trạng của người đó. Muốn đạt được đó thì mình phải thoát khỏi cái vai của mình. Mà muốn thoát được cái vai của mình đó thì phải học cách lùi lại, quan sát chính mình, quan sát chính bản ngã, cái tôi của mình. Nói đúng hơn là có khi mình muốn giúp một người nào đó đó, không phải lúc nào mình cũng sấn tới, không phải lúc nào mình cũng sắn tay áo lên, không phải lúc nào mình cũng nhảy vào để mình cứu giúp được cho người đó là mình có thể giúp đỡ được. Có khi mình đừng làm gì cả, do nothing, vô tác, vẫn có thể giúp đỡ được người khác. Đừng nói nữa. Từ khi mình nói thì thế nào mình cũng sẽ để cảm xúc vào trong đó. Khi mình nói thì có thể là mình sẽ bị những cái cơn tức giận, cái vết thương mà nó chi phối trong cái lời nói của mình. Nó không có nâng đỡ được người kia, mà nó có thể đẩy người kia vào bước đường cùng, vào cái sự tuyệt vọng. Như hồi nãy có nói là chúng ta dán lên người kia những cái nhãn hiệu mà khi tỉnh chúng ta không bao giờ muốn làm điều đó cả. Đừng hành động nữa. Vì chúng ta hành động quá nhiều rồi. Chúng ta họp, chúng ta uống trà, chúng ta đã đàm phán, chúng ta đã làm mới, chúng ta đã xử với nhau rất nhiều lần rồi mà không đi tới đâu hết. Thì hai bên đều phải dừng lại. Tại vì hai bên đều đã khánh kiệt năng lượng rồi. Cái vấn đề là không phải nói cho ra lẽ, không phải là phân tích ai đúng ai sai. Vấn đề không phải là để cho người kia phải nhận tội. Vấn đề là cần cho hai bên tỉnh lại, bình tâm lại, cho hai bên có cơ hội nhìn lại vấn đề. Thì tạm thời án binh bất động. Mà án binh bất động là một trong những cái thủ pháp quan trọng của thuật chính trị, phải không? Đâu phải lúc nào mình cũng nhào tới để tấn công đâu. Có lúc phải lùi lại và nhìn lại mình. Đó là điều cơ bản quan trọng. Khi bạn là một thiền sinh đó, bạn mới bắt đầu hành thiền thì bạn không thể nào có thể chuyển hóa được phiền não hết đâu. Bạn cũng không thể nào bạn làm cho bạn không nổi giận hay là không buồn chán đâu. Tất cả những cái tập khí, thói quen đó nó đã được hình thành từ lâu đời, và bạn đã chưa bao giờ biết cách để mà chăm sóc nó. Thì phiền não nó phải có mặt, và bạn phải chấp nhận điều đó. Phiền não nó vẫn còn ở trong tôi, cái bản ngã to đùng nó vẫn còn ở trong tôi. Nhưng mà một thiền sinh thực tập nghiêm túc thì họ xử lý cái phiền não, cái bản ngã đó nó khác với một người không có thực tập. Đó là học cách nhận diện, lùi lại quan sát những hiện tượng nó đang diễn ra trong tâm hồn của mình. Cơ bản là họ dừng lại và quay vào bên trong, chịu trách nhiệm cho cái gì nó đang chi phối cho những suy nghĩ và cảm xúc của mình, thay vì hướng ra bên ngoài để tranh đấu, để đòi hơn thua, để làm mọi thứ cho nó hả dạ, hay là để trừng phạt người khác. Và tôi ước gì là trong cái nền giáo dục của mỗi quốc gia đó thì nó đều có thể giúp cho trẻ con làm được cái điều này. Dù không thể làm tốt được như người lớn, nhưng mà trẻ con mỗi khi giận, mỗi khi bực bội, mỗi khi có phiền não thì trẻ con đều biết ngồi lại thở, ngồi lại thư giãn, ngồi nhìn những con quái thú nó đang khống chế mình, thay vì trẻ con nó tìm cách để nó phóng thích cái năng lượng tức giận đó vào người khác. Mà người lớn phải làm thì trẻ con mới có thể bắt chước theo được. Chúng ta không muốn con em mình nó dẫm theo những cái dấu chân không có vững chãi hay là đầy đau khổ của mình. Thì ngay từ bây giờ mình phải có một sự thực tập nghiêm túc để làm gương cho các cháu. Thì ở đây để giải quyết một vấn đề, có khi nó cần chúng ta có cái sự dừng lại, quay về chăm sóc chính mình. Đức Phật có kể một câu chuyện là có một cô bé tên là Meleka Tileka, mồ côi cha mẹ từ nhỏ. Và cô bé này sống với một người chú mà cũng xem là một người thầy của mình, dạy võ và sống bằng cái nghề mãi võ.
tức là múa võ ngoài đường phố rồi để cho người ta cho tiền mà sống qua ngày. Và hai bên đều rất là quý nhau, tôn trọng lẫn nhau. Và mỗi khi có màn trình diễn độc đáo, tức là người thầy, tức là người chú đó, ôm cái cây cột thật là to, sau là ôm cây tre thôi, cây tre to. Và người học trò, tức là cô cháu gái nó mới phi thân đứng trên cái ngọn tre đó, một chân thôi, mà đứng chân trụ rất là vững. Và cái việc đó rất là khó làm, và nếu mà làm được và kéo dài thời gian lâu mà không có bị ngã đó, thì sẽ nhận được những cái tiếng vỗ tay tán thưởng và người ta sẽ cho rất nhiều tiền. Và trước khi có cái màn trình diễn ngoạn mục đó thì người thầy hay dặn người học trò đó là: con ơi, con ráng giữ cân bằng cho thầy, và thầy cũng sẽ giữ cân bằng cho con nghe. Thì cô cháu gái, tức là cô học trò, mới cãi lại nói: con nghĩ là thầy nói như vậy là chưa có chính xác. Con nghĩ là con giữ cân bằng phần con, thầy cứ giữ cân bằng phần thầy. Mỗi người tự giữ gìn cân bằng phần mình là giữ gìn cho nhau. Thì Đức Phật khen là cô bé đó nói đúng hơn. Đôi khi chúng ta, mà phần lớn chúng ta là lúc nào cũng hướng tới đối tượng để giải quyết vấn đề. Và chúng ta có một niềm tin chắc mẻm là chúng ta đủ sức để giúp đỡ đối phương mình thay đổi. Kể cả người đó đang rơi vào một cái tình trạng rất là tệ hại, khủng hoảng tâm lý, bị trầm cảm chẳng hạn, mà mình vẫn tự tin là mình đủ sức lôi người đó thoát khỏi cái vũng lầy đó. Và chúng ta đã cố gắng, nỗ lực rất nhiều, tìm mọi phương kế nhưng mà vẫn thất bại. Và thậm chí làm cho tình trạng trở nên tồi tệ hơn, và làm cho khoảng cách giữa đôi bên ngày càng rộng lớn hơn. Ít khi nào chúng ta nhìn lại có cái cách của mình làm nó có vấn đề hay không. Và thậm chí nhiều khi chúng ta nắm được phương cách, mình đi tư vấn với thầy Minh Niệm, mình đọc sách thiền, là mình nghe ai chỉ bảo cái cách thì nó đúng cho một số trường hợp nào đó, nhưng mà tới khi mình ứng dụng cho trường hợp của mình thì nó không có kết quả. Có thể do cái thái độ của mình. Phương cách thì đúng mà thái độ thì sai, không chừng. Và chúng ta luôn luôn có niềm tin rằng là người kia khổ á, mình phải giúp cho người kia hết khổ. Người kia muốn có hạnh phúc thì mình làm cho người kia có hạnh phúc. Hạnh phúc là do chính mình đem tới. Cũng như mình tin rằng là cái khổ của mình là do người kia gây ra, và cái hạnh phúc của mình cũng do người kia đem đến. Cho nên chúng ta cứ trộn rộn, chúng ta cứ lăng xăng, chúng ta chạy ngược chạy xuôi để giải quyết các vấn đề ở bên ngoài với người mình thương ấy. Và chúng ta quên một cái yếu tố cơ bản là bên trong nó cũng có những vấn đề. Chính chúng ta có rất nhiều vấn đề, thậm chí còn hơn cả vấn đề của người kia nữa. Và có thể nhiều khi chính cái sự thương yêu quá mức của chúng ta là một vấn đề cũng không chừng. Mà chẳng biết từ bao giờ con người hình thành một thói quen lo cho người khác hơn là lo cho bản thân mình. Nói cao sang hơn đó là thương người khác nhiều hơn thương mình. Mà có thiệt là như vậy không? Nếu mình thương người kia nhiều hơn thương mình, sao mình tự ái khi người đó lỡ xúc phạm mình, hay là lỡ thiếu tôn trọng mình, lỡ làm việc gì đó qua mặt mình? Nếu mà mình thương người đó nhiều hơn thương mình, tại sao mình muốn khép cửa trái tim lại? Mình muốn loại trừ người đó khi người đó mắc phạm những sai lầm. Mình hướng tới đối tượng, mình chạy theo đối tượng, mình quấn quanh đối tượng, cả ngày cả đêm lúc nào cũng nghĩ đến đối tượng. Nói như Trịnh Công Sơn là sống có đôi tay thật dài ôm quanh tình người. Hình như cả đời chúng ta chỉ lo chăm sóc các đối tượng thương yêu thôi. Sống có đôi chân mệt nhoài, một đời tới lui. Trong bài hát Giọt Lệ Thiên Thu. Và suốt ngày chỉ đầu tư cho cái chuyện mà đi tới đi lui để làm gì? Để chụp bắt, để làm vừa lòng, để vuốt ve, để an ủi, để vỗ về, để nâng đỡ, để chia sẻ, làm đủ mọi thứ để đối tượng thương yêu có hạnh phúc. Để làm gì? Để mình hạnh phúc. Kết quả là sao? Thì mình cũng hạnh phúc thiệt, nhưng mà được vài trống canh. Vài trống canh là mừng, vài phút là hắn đổi liền. Nó mới cười đó, rồi đó, nó quay nó quạo đó.
nó mới thương mình đó, hoặc là nó cắn mình đó. Chịu đời cho thấu không? Mà mình vẫn có hy vọng tiếp. Ngày mai ngủ một giấc tràn trề năng lượng, lại tiếp tục quấn quanh tình người nữa. Có vẻ như là cái sứ mệnh của con người chúng ta là để quấn vào nhau, để mà thương yêu nhau vậy đó. Chúng ta chỉ có một giá trị đó thôi, trong khi chúng ta có rất nhiều giá trị khác. Mà khi nào chúng ta mới biết những giá trị khác? Khi bị bỏ rơi, khi bị bồ đá. Mà bồ đá nó cũng giống như là bò đá, thở không nổi. Khi bị phụ bạc, khi không còn thể nắm bắt được nữa, khi thất bại, khi khổ đau, thì chúng ta chìm vào cái khổ đau đó một thời gian. Có người thì chìm lâu, có người chìm mau. May cho những người họ thoát ra sớm, thì tự nhiên trong đầu họ lóe ra những cái tia sáng. Họ bắt đầu thấy rằng một thời gian qua mình cứ sống cho ai không, sống cho cái gì đâu, chứ chưa bao giờ biết sống cho chính mình. Phần lớn khi mà tư vấn cho những cái cuộc hôn nhân tan vỡ đó, tan vỡ rồi còn tư vấn gì nữa. Mà thật ra hậu hôn nhân cũng cần kiếp lắm quý vị. Kể cả tư vấn cho hôn nhân đang trên bờ vực thẳm, tôi vẫn nói với người tư vấn rằng là người cần tư vấn đó là bạn. Cả một cuộc đời của bạn, có bao giờ bạn dành thời gian cho chính bạn chưa? Một sự đầu tư nghiêm túc, một quãng thời gian vài tháng, vài năm trời chỉ để sống cho bạn. Bạn gọi đó là một sự ích kỷ cũng được, nhưng mà tôi gọi rằng đó là một giai đoạn bạn biết thương mình, chăm sóc bản thân mình, từ thể chất cho tới tinh thần. Một thời gian mà bạn không để tâm hồn mình chạy lung tung, chạy lăng tăng ở bên ngoài. Tâm hồn bạn chỉ ở với bạn thôi. Bạn có thời gian để tập thể dục, tập yoga, ăn uống thực phẩm có dưỡng chất, đọc những quyển sách hay, tiếp xúc với người bạn lành, tìm những điều minh triết trong đời sống, khám phá những nguyên tắc vận hành của đất trời, kết nối những mối quan hệ cần thiết trong gia đình và xã hội, làm những việc công ích cho đời, cho người. Hoặc là những khoảng thời gian vác ba lô lên để kết nối với thiên nhiên, với đất trời, để hiểu thêm cái tôi của mình. Hoặc là một thời gian để mà ở trong những cái rừng thiền, để hành thiền, để xây dựng những năng lượng bình an, thảnh thơi, vững chãi, tự do, để chữa lành những vết thương trong tâm hồn của mình. Cái đó bạn có gọi là ích kỷ không? Bạn làm như là bạn giỏi lắm vậy. Bạn không có ích kỷ à? Chúng ta phải ích kỷ chứ. Chúng ta vốn là ích kỷ, tại vì chúng ta là một con người. Và tôi cũng vẫn có sự ích kỷ trong lòng, từ ngày xưa cho tới cả bây giờ. Lúc nào mà mình không có chiến thắng được cái tôi của mình, thì lúc đó mình sẽ sống trong thế giới của sự ích kỷ. Mà ích kỷ có nghĩa là gì? Là lúc nào cũng giành quyền lợi về phía mình mà không nghĩ tới đối phương của mình, hoặc là giành nhiều hơn. Nhưng mà ở đây không phải là bạn giành cái quyền lợi cho bạn nhiều hơn. Ở đây là bạn đang làm tròn trách nhiệm của mình. Một cái người ổn định, vững chãi, đủ sự tử tế, đủ sự bao dung, để có đủ bản lĩnh đứng trước một người nào đó rằng tôi muốn thương bạn, thương một cách ngon lành, thương không đau khổ. Tôi sẽ mang lại hạnh phúc cho bạn, và tôi sẽ làm điều đó. Vậy thì khi mà gắn kết cuộc đời với nhau, vô tình chúng ta có một cái sự hiểu lầm là mình sẽ chịu trách nhiệm cho cuộc đời người đó, và người đó sẽ chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình. Sao chịu được? Sao người đó đau bụng giùm mình được? Sao người đó có thể ôm ấp cơn giận của mình được? Sao người đó lấp đầy những cái nỗi thèm khát cô đơn của mình được? Không thể. Người đó chỉ có thể san sẻ một phần nào thôi. Người đó chỉ an ủi, người đó chỉ nâng đỡ, người đó chỉ yểm trợ, người đó đóng vai trò phụ. Ta là diễn viên chính, là tác giả của cuộc đời mình. Dù chúng ta có cố tình đẩy qua người bên kia, dù người bên kia có cố gắng để níu cuộc đời ta lại, để muốn chịu trách nhiệm, thì đừng bao giờ tin điều đó.
Không bao giờ có cái chuyện người này chịu khổ thế cho người kia, hay người này hạnh phúc giùm cho người kia. Nhưng mà khi đến với nhau đó, trong cái sự mù quáng của tình yêu, hay là một cái sự mù quáng tất yếu của mọi liên hệ tình cảm, đó là đối phương phải chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình. Mình cứ kiếm tiền, mình cứ đem quyền lực về, danh thơm tiếng tốt, để người kia được nở mặt nở mày, rồi người kia làm cho mình có hạnh phúc. Hay là người kia ít nhất đừng có gây khổ đau cho mình. Và trong cái nhận thức sai lầm đó, chúng ta bắt đầu là rời bỏ trách nhiệm với bản thân, trong khi chúng ta có quá nhiều vấn đề. Tôi vẫn thường nói với các bạn đang suy sụp năng lượng, đang thất bại, đang có những vết thương tâm hồn, là thầy cấm con thương người nào nha. Con không có quyền thương ai trong lúc này hết. Đừng có chụp bắt bất cứ đối tượng nào. Tại vì khi con chụp được là con sẽ hủy diệt ngay đối tượng đó. Tại vì con đâu có gì để cho người ta đâu. Khi con bắt đầu bước vào cuộc đời người ta là con khuynh đảo hết tất cả một sự cân bằng trong đời sống của người đó, để người đó chỉ biết mê muội con thôi, chỉ biết có con thôi, quên cha, quên mẹ, quên cả đường đi lối về. Con là một kẻ không có tử tế, nếu không muốn nói con là kẻ độc ác. Để rồi ít bữa con chán, con bỏ một cái tâm hồn vất vơ vất vưởng, nghiện ngập tình cảm, phải mất rất lâu mới cân bằng được. Và chúng ta biết rằng là để giữ một cái tâm hồn bình an nó khó như thế nào không? Thiền định trầy trật mà nó cũng không an được bao nhiêu hết. Vậy mà dám chơi cái trò độc ác đó, khuấy nhiễu tâm hồn người khác. Thật ra mình đâu có ý đồ đó đâu, nhưng mà nó vô tình. Mình tưởng mình đến để mình cho một cái gì đó tốt đẹp, nhưng mình đâu bao giờ biết hết những cái gì mình đang làm. Mà không ngờ là mình đem không biết bao nhiêu là cái phiền toái. Người đó nhận không được bao nhiêu từ phía mình, mà phải chịu quá nhiều thứ từ phía mình, mà mình vẫn cho rằng là mình thương người đó, mình sống vì người đó. Không lẽ người thương của mình nói là anh ơi, anh bớt thương em lại đi, em sẽ rất là hạnh phúc. Người đó nói như vậy chắc là người đó chết với mình. Hay là ba mẹ ơi, ba mẹ bớt thương con lại đi, để con được dễ thở. Nó nói như vậy chắc là nó đi sớm. Mình bao giờ cũng muốn người thương mình nói câu rằng là em là number one của anh là thiên thần của đời em. Không nói cũng ép cho nói. Cái gì mà kết thúc điện thoại cũng phải I love you mới chịu. Mà không nói câu đó là không ngủ được. Thì mình có tin là mình chịu trách nhiệm hết cho cuộc đời người ta không? Giá như mình được dạy dỗ rằng khi mình thiết lập một mối liên hệ tình cảm với ai đó, mình nói với người đó rằng tôi sẽ chịu một phần trách nhiệm cho cuộc đời của bạn, tôi đóng góp. Nhưng bạn phải nhớ bạn là người đóng vai chính cho cuộc đời của bạn nghe. Khi nào em ngã thì anh nâng, anh ngã em cũng có thể nâng. Nhưng mà em có ngã đâu mà bắt anh nâng hoài vậy? Anh có ngã đâu mà bắt em nâng hoài vậy? Tại sao cứ dựa vào nhau hoài vậy? Chúng ta quên đi một trong những cái thiên tính lớn của mình, đó là tự chủ cuộc đời của mình, tự sống cho cuộc đời của mình, biết thương mình. Biết thương mình cơ bản đó là quản chế được những cái năng lượng tiêu cực, những phiền não, những cái vết thương của mình. Còn hay hơn nữa, đó là ứa ra được những cái năng lượng lành, những giá trị tốt đẹp cho người mình thương. Mà ít nhất là cho mình trước đi. Mình ổn với chính mình hài lòng với chính mình không có chạy lăng xăng, chạy rần rần để đi tìm cái sự đáp ứng của người khác. Gọi là mình đang ổn đó, thì lúc đó có thể mình đủ tư cách để thương một người nào đó. Còn mình bèo nhèo như con mèo ướt mà đòi thương người khác, thương cái nỗi gì? Có gì đâu thương. Kêu người ta thương mình thì có. Thì đáng lẽ mình nói rằng là em ơi, tôi đang trầm cảm, vậy em thương tôi nổi không? Thì mình giấu cái trầm cảm đó đi, mình đem chút tài năng mình ra nhá nhá, mình lấy cái chút hấp dẫn của mình ra, mình nhá nhá, làm cho người kia hiểu lầm là mình chỉ là những cái nhá nhá đó thôi.
Mà bên kia mà nếu mà yếu dạ mềm lòng thì thế nào cũng sập bẫy. Tưởng người thương mình chỉ là những cái đó thôi, mà bên trong là một cái câu chuyện rất là khủng khiếp. Một bãi chiến trường tan hoang. Thì nếu mình vững, trái tim mình rộng lớn, thì cứ nhận lời giúp đỡ, mà đừng có than trời trách đất nha. Còn nếu mà thấy mình không đủ sức, lực bất tòng tâm, lòng thì muốn nhưng mà khả năng thì không thể, thì cắn răng chịu đựng đi. Không đáp trả lại, không thương người cũng là một cách thương người. Không kết nối liên hệ tình cảm đó, hoặc là giảm bớt sự kết nối liên hệ tình cảm đó, hoặc là tạm thời không thương người đó một thời gian, cũng là một cách đối xử tử tế với người đó, cũng là một cách gọi là thương người ta thật sự. Thành ra không phải cái cuộc hôn nhân nào tôi cũng đổ vỡ, sắp đổ vỡ nào tôi cũng khuyên là xích lại gần nhau đi, đừng bỏ nhau. Vì các con, vì hạnh phúc lứa đôi, vì sĩ diện, vì danh dự, vân vân các kiểu, để mà các bạn phải chết sống gì phải ở với nhau hết. Không có, tôi không có khuyên như vậy. Tùy vào mỗi câu chuyện, tùy vào tình trạng tới mức nào, tùy vào cái cách đôi bên họ sống với nhau như thế nào. Nếu chỉ là một vài lầm lỡ thì mình nên khuyên như vậy. Nhưng mà nhiều khi nó là một cái thói quen thâm căn cố đế mà họ không thể thay đổi được. Và một bên kia, một bên còn lại không đủ sức, không còn một chút sinh lực nào để tiếp tục được nữa. Và mình nhìn vào mình biết rằng là trong một thời gian ngắn, vài tháng hay một năm trời, thì họ không thể nào thay đổi được tình trạng. Mà trong thời gian đó thì đủ hủy diệt nhau thêm. Thì dĩ nhiên với tư cách của một người tư vấn tâm lý không có quyền để đề nghị người ta chia tay. Nhưng mà trong lúc đó tôi im lặng. Im lặng là đồng ý. Không lẽ mà nói chia tay đi con. Tôi nói như vậy là chắc là tôi không có sống yên đâu. Thì tôi phải nói rằng là tôi phải phân tích. Nếu tiếp tục á thì sẽ như thế nào, mà nếu dừng lại thì sẽ như thế nào, thì người đó chọn lựa. Nhưng mà nếu mình muốn người đó chọn cái phần dừng lại thì mình phải phân tích kỹ cái phần dừng lại. Đôi khi á, chỉ cần dừng lại một vài nhịp, một khoảng thời gian nào đó. Tôi thì hết cách rồi, bên kia hết sức rồi, thì mình mới nghĩ rằng họ phải chọn cách đó thôi. Chứ còn nếu còn nước thì vẫn còn tát. Mình vẫn đề nghị họ là nên có khoảng thời gian tách ra, để hai bên tự làm mới bản thân mình. Bây giờ người này đề nghị người kia thay đổi thì không được, ai cũng có tự ái. Nhưng mà nếu mỗi bên tự quay về, tự chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình, thả ra, không có xiềng xích nhau nữa. Nhưng mà khổ nổi là một là có, hai là không, chứ không có chuyện lấp lửng được. Người đó phải thuộc về mình tiếp tục, chứ không thể mà thả ra đủ nó đi chỗ khác sao. Cho nên cái phần mà gọi là tách ra để mỗi người quay về cuộc đời mình để chịu trách nhiệm, nó khó vô cùng quý vị, chứ không phải dễ đâu. Trên lý thuyết nó phải là như vậy, mà trên thực tế thì không dễ gì để tách ra đâu. Nghiện vào nhau rồi, nhiều khi ẩu đả, nhiều khi làm khổ nhau vậy chứ mà không có tách ra được. Lia thia quen chậu, vợ chồng quen hơi đó. Cho nên là cứ quấn vào nhau, hoặc là sợ hãi. Tại vì mấy mươi năm rồi, một thời gian rất dài, mình chưa bao giờ sống một mình chưa bao giờ chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình. Mình nhờ người kia chăm sóc giùm cảm xúc của mình. Mình giận thì người kia phải làm cho mình hết giận. Mình buồn thì người kia làm cho mình hết buồn. Mình muốn cái gì thì người đó thực hiện cái đó cho mình. Và ngược lại, người đó muốn thì mình cũng sẽ đáp ứng lại. Vì thì người đó trả cuộc đời mình để cho mình, sao mình nhảy dựng lên vậy? Sao mình đau khổ? Sao mình than trời trách đất được? Cuộc đời mình thì người ta trả lại cho mình chứ. Người đó đi theo người khác thì người đó tiếp tục lao theo cái vòng xoáy đó, là người này quấn vào người kia rồi đổ trách nhiệm cho nhau. Còn bây giờ người ta quăng cuộc đời mình lại cho mình thì mình nhận đi. Tại mình giao cho người kia làm không có tốt, có thể mình làm tốt hơn, thì mình cứ nhận cuộc đời mình lại. Cho dù là người ta giao cho mình vài tháng, vài năm,
Rồi nếu mà hai bên đều ổn thì đồng hành tiếp, thì mình cũng nên nhận đi. Tại vì nói thật với quý vị rằng là nói một cách ngược lại, nếu giờ này quý vị vẫn còn đầm ấm bên nhau đó, giờ này vẫn còn tay trong tay, vẫn còn yêu đương mặn nồng, thì coi chừng không phải là chúng ta đang làm một cái điều tốt đẹp nhất trong một liên hệ tình cảm đâu ác, mà là chúng ta đang lệ thuộc vào nhau. Chúng ta lại đang bỏ rơi chính mình. Cho nên giận nhau, có những khoảng cách với nhau là một cơ hội để mỗi người buộc phải trở về với chính căn nhà của mình. Không có ở trọ nữa. Ở trọ đuổi hoài, ở trọ bị coi thường hoài, ở trọ không có gì an toàn chắc chắn hết. Cho nên phải về ở với chính mình thôi, căn nhà của mình. Đó là một tiếng chuông làm cho chúng ta tỉnh ra. Sống có bao năm, vui vui buồn buồn, người người ngợm ngợm. Cuộc đời đâu có bao nhiêu đâu, mà lúc là người, lúc là ngợm, lúc dễ thương, lúc khó thương, lúc vui, lúc khổ. Sống chết mong manh như thân cỏ hèn mọc đầy núi non. Cuộc đời cho tôi tiếng nói đôi khi vui tươi. Cuộc đời cho tôi tiếng nói đôi khi ngậm ngùi. Núi đứng quanh năm, đất muôn đời nằm, riêng ta rộn ràng. Đứng giữa thiên nhiên, thân ta nặng nặng, thân chim nhẹ nhàng. Cuộc đời cho em, cuộc đời cho tôi trái cắm trên đôi môi em, tức là cho tình yêu đó. Mà cuộc đời cho thêm cho em cái cánh bay đi vội vàng. Có sự phản bội sẵn ở trong đó. Nhưng mà không phải em mới có, mà tôi cũng có nữa. Cho nên đừng có mơ mộng nhé. Sơ hở cái là mất liền đó. Không có gì thuộc về mình mãi mãi đâu quý vị. Thì nếu để có cái điều ruột gan nhất khuyên cho cái việc yêu đương này đó, thì trong cái cuốn Yêu Trong Tỉnh Thức á, sẵn quảng cáo luôn, mà quảng cáo cũng nhiều cuốn rồi đó, mà chưa có thấy đâu hết. Đó là bạn bớt thương người đi, hãy quay về thương mình nhiều hơn đi. Chẳng ai có thể già giùm bạn, chẳng ai có thể chết giùm bạn, chẳng ai có thể đi về tương lai với bạn cả. Một kiếp khác, bạn là người duy nhất chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình tốt nhất. Thì bạn vẫn cứ thương người, cứ thương đời, bạn cứ nuôi dưỡng các mối quan hệ của mình. Nhưng bạn phải biết quay về thương mình, mà thậm chí phải thương mình nhiều hơn. Tại vì trước giờ bạn đã thương người quá nhiều rồi. Nếu như thương người nhiều mà mình bình an, mình hạnh phúc, thì cứ tiếp tục. Và người thương của mình cũng nhận được những giá trị tốt đẹp từ nơi mình. Họ cảm thấy hạnh phúc, yêu đời, yêu người hơn từ khi có mình, thì hãy cứ tiếp tục. Nhưng mà rõ ràng cái quan hệ trở nên nặng nề, trở nên khó nhọc, khổ nhiều hơn là hạnh phúc, thì phải xét lại. Mà cái điều bạn cần phải xét trước tiên, và có thể là duy nhất, đó là bạn đã biết thương mình chưa. Mà biết thương mình có nghĩa là gì? Là biết tự chăm sóc chính mình, bớt nhờ vào người khác, bớt lệ thuộc vào người khác, bớt hy vọng, bớt chờ đợi vào người khác. Tại vì trong cái cách đó thì người kia chỉ cần làm cái gì trái với bạn là bạn mất vui. Người đó lỡ có một vài cái phiền não khống chế trong lòng họ là mình sẽ đau khổ. Quay về chịu trách nhiệm cho chính mình có nghĩa là biết thương mình. Mà biết thương mình cũng có nghĩa là biết thương người. Ít nhất là bớt vung vãi rác rến lên người mình thương, bớt nhã độc, bớt điều khiển, bớt than phiền, trách móc, buộc tội. Sở dĩ mình như vậy là tại vì mình quá gắn kết vào cuộc đời của người ta, quá muốn chịu trách nhiệm cho cuộc đời của người ta. Bớt chịu trách nhiệm lại đi, thả ra. Câu hỏi là thả ra thì sống làm sao? Không ai có thể chịu trách nhiệm cuộc đời mình bằng chính mình cả. Đó là
Mình bỏ ra nửa kiếp người hay là 2/3 kiếp người hay là cả một kiếp người chỉ để lanh quanh tình cảm thôi, mà không thấy được những cái giá trị khác lớn hơn hoặc là ngang bằng. Chưa có khơi dậy những cái giá trị tốt đẹp khác, ít nhất cũng trên tình người, nhưng mà cho nó tráng kiện, cho nó đẹp đẽ, cho nó lung linh. Hoặc là hướng tới cái tình thương lớn, trong đó mình yêu thương được rất nhiều người mà không cần những điều kiện. Và mình đã mất cái chí khí nam nhi hay là những hoài bão lý tưởng của mình cũng chỉ vì lanh quanh tình cảm, không thoát ra được. Và có thể nói cái nỗi khổ lớn nhất của nhân sinh vẫn là tình cảm. Mà nếu bạn thoát được nó đó, thì bạn bước tới một giá trị khác. Bạn nhìn cuộc đời này bằng một lăng kính khác. Bạn có thể tiếp nhận một cái con người lớn lao ở trong chính mình. Mà nếu thoát khỏi tình cảm thì mình là cái gì? Câu hỏi nó vẫn còn đó. Và trước khi trả lời thì tôi nói rằng là bạn chỉ có thể long lanh giọt lệ này, một là trên giường bệnh, hai là sắp chết. Còn ba đó, nó còn có cái thứ ba nữa, đó là tỉnh táo, thiền định để có trí tuệ. Bạn mới chợt nhận ra rằng bạn chỉ đang làm khổ người ta chứ không phải là đang làm thương người ta. Bạn chỉ chạy theo, chỉ dựa dẫm chứ không phải là bạn đang thật sự có một cái tình thương chân thật. Và bạn không thể nào nhận ra được điều đó nếu bạn đang say đắm trong tình yêu, thậm chí bị bồ đá cho mấy phát rồi mà vẫn chưa tỉnh, chỉ lo trả đũa, chỉ uất hận thôi. Vậy thì để trả lời câu hỏi, nếu không lanh quanh tình người, nếu không bám víu vào các đối tượng thương yêu của mình, nếu mà không mong cầu, không hy vọng, không chờ đợi nữa, không có những cảm giác bay bổng tuyệt vời nâng niu bản ngã cái tôi này nữa, thì mình còn là cái gì? Bình an. Bình an là trạng thái không mong cầu nữa, không chạy theo nữa, không rượt đuổi, không nắm bắt, không hy vọng, không chờ đợi. An trú tuyệt đối trong phút giây này, với dòng sông, với áng mây, với những đóa hoa, với tia nắng, với trẻ thơ, với công việc, với rất nhiều người xung quanh. Mình ở đâu thì tâm mình ở đó. Nó thưởng thức được, nó kết nối được, nó nhận thấy những giá trị màu nhiệm của đất trời được. Đó là một phần tuyệt vời của con người. Tại sao mình không nhận lãnh? Tại sao mình không thừa nhận? Tại sao không đi tìm nó? Có thể chúng ta bị đồng nhất vào trong các mối liên hệ tình cảm quá lâu, cho nên chúng ta tưởng rằng sống là chỉ có như vậy thôi. Cho nên bạn cần có một chuyến đi, vác ba lô lên, rời khỏi cái chỗ thân quen, rời khỏi căn phòng đó, công việc đó, mối liên hệ đó. Không phải là mình chia tay, không phải là mình loại trừ, không phải là mình đi tìm những cái gì để cho riêng mình, mà mình bất kể những người thân của mình, sắp xếp một cuộc hành trình đủ để tỉnh ra. Để có thể lùi lại nhìn cái cuộc hành trình cuộc đời mình, thì mình đang đứng ở đâu trên con đường đi tìm hạnh phúc, để mình điều chỉnh lại cái thái độ sống của mình. Trong đó có thể là vấn đề tình cảm là nặng nhất, nó ghi cuộc đời mình xuống. Thì ở đây tôi không có khuyên quý vị phải bỏ người thương của mình, đó là cái điều không nên. Ở đây tôi chỉ khuyên quý vị dành nhiều thời gian hơn cho chính mình. Có thể cái câu chuyện giữa mình với người ấy chưa giải quyết được thì cứ để đó, đừng có sợ mất. Tại vì nếu mà còn mà trong cái tinh thần này, trong cái năng lượng này, thì còn để làm gì? Chỉ để làm khổ nhau thôi, chỉ để tiếp tục giết chết cuộc đời nhau thôi. Và thậm chí nếu mình đủ tử tế thì thả cuộc đời người ta ra. Nếu mình không có làm tốt, hồi đó mình tưởng mình làm được mà làm không được, không có nâng cuộc đời người ta lên được, không cho người ta thêm sức sống được, thì thả người ta ra để người khác giúp chứ, phải không? Hả?
Mà nếu đang quen chưa có gì với nhau hết thì còn thả được, chứ còn nó ràng rịch tùm lum hết rồi, thả sao được mà thả. Mà nếu không thả được thì thả một thời gian ngắn, mỗi người đi vào rừng thiền ở. Hai người đi không được thì một trong hai người nên đi về rừng thiền, hay là xách ba lô về miền hoang dã, làm cái gì cũng được, miễn là bạn cần có một cuộc cách mạng cho cuộc đời của bạn, cuộc cách mạng cho hôn nhân này, cho liên hệ tình cảm này. Mà trong đó phải tách ra mới làm được, chứ đừng có nói rằng là ở đâu làm cũng được, ở đâu tu cũng được. Đủ lâu để mình cho mình cơ hội làm mới bản thân của mình. Tôi nói anh Trịnh Công Sơn, anh nói với tôi rằng là kể cả khi anh thấy con người anh chán quá đi, nhàm quá, không có gì hay ho đi, cho bạn bè hay là cho những người thân của mình, anh cũng phải đi làm mới con người của anh. Đời ta hết mang điều mới lạ, đời tôi hết mang điều mới lạ. Tôi đã sống rất ơ hờ, chỉ mới ơ hờ thôi là có vấn đề rồi đó. Đã thấy là không tròn trách nhiệm, đã thấy không dễ thương rồi, huống gì mà còn đè bẹp cuộc đời người khác mà chưa chịu tha nữa, phải không? Cho nên chúng ta phải luôn luôn làm mới bản thân mình. Mà nếu cần có một cái điều kiện đủ để cái sự làm mới đó nó đủ mãnh liệt, giúp cho chúng ta vươn vai, đứng dậy, trưởng thành, thoát khỏi những cái giới hạn tầm thường làng nhàng của mình, thì cần có một sự cách ly ra. Mỗi người trở về an trú nên thế giới của mình, mỗi người quay về chịu trách nhiệm cho cuộc đời của mình. Nếu mà không thể có những chuyến đi xa đó được thì phòng ai nấy ở, hay là người ở nhà bên này, người ở nhà bên kia. Mà lỡ ở trong một căn nhà thì bớt gặp nhau, bớt nói chuyện, nhưng phải báo cho bên kia biết, chứ tự nhiên mà mình làm như vậy là bên kia người ta phản ứng dữ dội. 3 ngày 7 ngày không tiếp xúc sâu, chỉ trả lời những cái câu cần thiết thôi, không phải là để dành thời gian mình chat với người khác, mà dành thời gian cho mình thật sự. Bây giờ tôi dám nói thật với quý vị, tôi dám cam đoan với quý vị là bây giờ tối nay quý vị về nhà đó, quý vị nói với người thương của mình, hoặc là viết một tờ giấy, mình nói là mật ong ơi, honey đó thì mật ong, chứ còn hay là cục đường cũng được, là cho anh xin 7 ngày để anh tịnh dưỡng tâm hồn. Rồi phải chỉ cái chỗ đến, đi theo thầy Minh Niệm hay là đi tới thiền viện nào đó, hoặc là thưa anh là em muốn có được vài ngày để nhìn lại mình, thanh tịnh hóa tâm hồn của mình, hay là xài cái từ là làm mới bản thân mình. Tôi bảo đảm người kia ký ngay lập tức. Người kia mong lắm rồi. Bây giờ quý vị nói với các con mình đi, con mẹ đi khóa tu thì mẹ niệm 10 ngày nha. Mẹ ơi con cảm ơn mẹ vô cùng, mẹ ráng giữ gìn sức khỏe. Chứ đừng có tưởng là sự có mặt của mình là ngon lành đâu. Thì người ta cũng cần mình vậy, nhưng mà có thể lúc này mệt lắm rồi. Ai cũng cần hết quý vị, ai cũng cần không gian cho riêng mình, ai cũng cần một trạng thái không ràng buộc. Tại sao mình cứ sống trạng thái ràng buộc hoài vậy? Nếu mà ràng buộc mà như không ràng buộc á, thương mà không có vấn vương á thì cứ thương, thương mà không khổ thì cứ thương. Chắc phải có cuốn sách thương mà không khổ nữa. Tại vì hãy thương là nó cứ khổ. Cho nên bây giờ chọn đi. Một là thương mà khổ, hai là không thương không khổ, ba thương mà không khổ. Chắc chọn thứ ba hả? Quá tham lam. Chọn cái thứ hai trước, phải không thương rồi mới không khổ. Làm cho tốt đi rồi mới thương, mới không khổ được. Mà mình không thương người thì mình thương mình, chứ sao gọi là không có việc để làm. Mình không nắm bắt nữa thì mình an trú, dừng lại. Ủa, dừng lại là một trạng thái quan trọng để cân bằng con người mà, để sống sâu sắc mà. Chứ đâu phải lúc nào cũng phải mơ mộng, lúc nào phải rượt đuổi, lúc nào cũng phải nắm bắt đâu. Núi đứng quanh năm, đất muôn đời năm. Muôn đất thì
thì luôn luôn là nằm rồi. Còn núi là muốn đời là đứng, mà riêng ta thì rộn ràng. Con người nè, biết làm sao cho nó ổn hết. Đứng cũng không được, ngồi cũng không được, nằm cũng không được, chạy đông chạy tây, chụp hết đối tượng này tới đối tượng khác cũng không thấy ổn nữa. Dừng lại thôi, dừng lại là ổn, đừng nắm bắt nữa. Có thể là cái việc mà cuộc hành trình để trở về cho chính mình, làm mới chính mình, hay là tìm lại chính mình, chúng ta cần rất nhiều thời gian để nói với nhau. Nhưng mà ít nhất là mình phải có cái ý niệm thôi. Ý niệm muốn được quay về thương mình. Mà thậm chí hai cái liên hệ đang rất tốt vậy, cái liên hệ giữa đôi bên rất tốt vậy. Mà mình cũng nói với người thương mình là cho mình xin ít thời gian trong ngày để mình ngồi thiền, để mình tập yoga, để mình tập thể dục, để mình đọc những cuốn sách hay, để mình trò chuyện với những người bạn lành, để nuôi dưỡng tâm hồn. Thì bên kia là cái người biết chuyện, cái người có hiểu biết, thì thế nào họ cũng đồng tình. Và thậm chí họ còn tán dương mình, ủng hộ hết mình. Mình xin đi nghe thầy Minh Niệm giảng là cho liền, đồng ý liền. Vì mỗi lần đi nghe về thấy tươi quá, thấy dễ thương quá. Có trong ngày như vậy có những khoảng tiếp xúc nhau, có những khoảng phải tách ra nhau. Trong vài ngày phải có một ngày off, không gặp mặt, hoặc là gặp mặt mà không nói chuyện, hoặc nói chuyện thì nói những chuyện cơ bản thôi. Còn lại là mỗi người phải về thực tập phần của mình, chăm sóc tâm hồn của mình, chăm sóc khu vườn tâm của mình. Thì tôi nghĩ nếu mà ai cũng ý thức điều đó, ai cũng giữ vững cái nguyên tắc đó đó, thì tình cảm nó sẽ không còn trở thành một gánh nặng, một nỗi khổ, một cái nỗi sợ của nhân sinh nữa. Tình cảm, tình yêu, tình thương vốn rất là đẹp. Tất cả cũng tàn phai, chỉ tình thương ở lại. Những gì trao hôm nay sẽ cho nhau mãi mãi, sẽ theo nhau mãi mãi. Tất cả cũng tàn phai. Danh dự, quyền lực, sự hấp dẫn về nhan sắc, thì tất cả nó cũng sẽ tàn phai theo thời gian. Nhưng mà cái còn lại ở trong nhau đó, theo nhau suốt cuộc hành trình này, và kể cả kiếp sau, nếu như có cái kiếp sau, thì đó là cái sự tử tế với nhau. Đó là những cái giá trị tốt đẹp cho nhau. Những cái gì mình nâng đỡ, những cái gì mình ủy lạo, những cái gì mình sẻ chia. Và đặc biệt là cái sự buông xả cái bản ngã của mình, để mình nhường cuộc đời mình rất nhiều cho người ấy, thì người đó sẽ giữ mãi ở trong lòng. Tại vì cái đó đã nâng cuộc đời người đó lên. Chào mừng quý thính giả đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức. Trong podcast hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về chủ đề thay đổi suy nghĩ, thay đổi vận mệnh từ bài chia sẻ thuyết pháp của thầy Minh Niệm. Để bắt đầu, chúng ta sẽ cùng điểm qua một số ý chính mà thầy Minh Niệm đã truyền đạt trong bài giảng và cách những tư tưởng này có thể giúp chúng ta thay đổi cuộc sống. Hãy chuẩn bị tinh thần, mở rộng lòng và suy ngẫm sâu sắc về sự kết nối giữa suy nghĩ và vận mệnh. Phân tích chủ đề. Câu hỏi đầu tiên, suy nghĩ là gì? Suy nghĩ không chỉ là những ý niệm thoáng qua trong đầu, mà là những hạt giống sẽ tạo ra hành động và hình thành thói quen. Chúng ta có thể điều chỉnh suy nghĩ của mình mỗi ngày, từ đó tác động trực tiếp đến cuộc sống và vận mệnh của chúng ta. Câu hỏi tiếp theo, điều gì làm thay đổi vận mệnh? Thầy Minh Niệm đã chia sẻ rằng chính những suy nghĩ tiêu cực, lo âu hay sợ hãi có thể tạo nên những kết quả không mong muốn trong cuộc sống. Ngược lại, khi thay đổi suy nghĩ theo hướng tích cực, biết ơn và yêu thương, chúng ta sẽ mở ra những cơ hội mới và gặp gỡ những vận may. Câu hỏi cuối là, vận mệnh không phải là điều cố định. Đừng nghĩ rằng vận mệnh của chúng ta đã được định đoạt từ trước. Thực ra, mỗi ngày chúng ta có thể thay đổi, hình thành những lối suy nghĩ mới để tác động lên cuộc sống. Mỗi một hành động, một suy nghĩ tích cực đều là những bước đi nhỏ nhưng chắc chắn trên con đường thay đổi vận mệnh. Để minh họa rõ nét hơn, mời các bạn nghe các câu chuyện thiền định Phật giáo sau đây. Câu chuyện Sức mạnh của lòng biết ơn. Câu chuyện kể về một người phụ nữ gặp khó khăn trong cuộc sống,
luôn cảm thấy bất mãn và không hài lòng với những gì mình có. Một ngày, cô tham gia một khóa thiền và thầy Minh Niệm chia sẻ về sức mạnh của lòng biết ơn. Thầy nhấn mạnh rằng khi chúng ta biết ơn những điều mình đã có, từ sức khỏe đến mối quan hệ xung quanh, cuộc sống sẽ dần thay đổi theo hướng tích cực. Cô ấy bắt đầu thực hành lòng biết ơn mỗi ngày, và dần dần, những cơ hội mới bắt đầu xuất hiện trong cuộc đời cô. Bài học câu chuyện là: bạn hãy thử thực hành lòng biết ơn mỗi sáng. Khi thức dậy, cảm nhận những điều tốt đẹp mà bạn đang có và cảm nhận năng lượng tích cực trong cơ thể. Điều này sẽ tạo ra sự thay đổi trong cảm xúc và tư duy của bạn. Câu chuyện điều chỉnh tư duy qua thiền. Một người đàn ông luôn cảm thấy căng thẳng, áp lực và không thể tập trung vào công việc. Anh ta quyết định thử thiền để tìm sự bình an trong tâm hồn. Sau mỗi buổi thiền, anh cảm thấy đầu óc mình trở nên rõ ràng hơn, sự căng thẳng được giảm bớt. Thầy Minh Niệm chia sẻ rằng qua thiền, chúng ta có thể điều chỉnh suy nghĩ, giúp tâm trí tỉnh thức và bình an hơn. Bài học rút ra là: hãy thử dành 10 đến 15 phút mỗi ngày để thiền, tập trung vào hơi thở. Điều này sẽ giúp bạn giảm bớt căng thẳng, thay đổi cách nhìn nhận vấn đề, từ đó mở ra những cơ hội mới trong cuộc sống. Câu chuyện 3. Sự thay đổi từ những thói quen nhỏ. Một người đàn ông luôn thất bại trong công việc và cảm thấy cuộc sống của mình không có ý nghĩa. Một ngày, anh nghe thầy Minh Niệm nói về sức mạnh của những thay đổi nhỏ trong cuộc sống. Thầy khuyên anh ta hãy thay đổi những thói quen nhỏ mỗi ngày, như dậy sớm, tập thể dục hoặc học thêm một kỹ năng mới. Dần dần, cuộc sống của anh thay đổi theo hướng tích cực. Anh tìm được niềm đam mê trong công việc và đạt được thành công lớn. Bài học câu chuyện là: thay vì chờ đợi một thay đổi lớn, bạn hãy bắt đầu từ những thay đổi nhỏ mỗi ngày. Đôi khi chỉ cần thức dậy sớm hơn hoặc làm việc có kế hoạch hơn, cuộc sống sẽ mở ra những cơ hội mới. Câu chuyện vượt qua nỗi sợ hãi để bước ra khỏi vùng an toàn. Một người phụ nữ luôn cảm thấy sợ hãi khi đối mặt với thử thách. Cô luôn chọn cách an toàn và không dám thử những điều mới mẻ. Thầy Minh Niệm chia sẻ rằng nỗi sợ hãi chỉ là một phần của tâm trí. Khi chúng ta đối mặt với nó và vượt qua, chúng ta sẽ nhận được những cơ hội lớn lao. Cô ấy quyết định nghe theo lời thầy. Cô đối mặt với nỗi sợ hãi và bắt đầu thử thách bản thân trong công việc, đi học thêm và kết nối với những người mới. Bài học rút ra là: nếu bạn cảm thấy sợ hãi, hãy coi đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang bước ra khỏi vùng an toàn. Hãy đối diện với nó và thử thách bản thân. Chỉ khi vượt qua được nỗi sợ, bạn mới có thể khám phá được khả năng thật sự của mình. Câu chuyện sự tha thứ và giải phóng tâm hồn. Một người đàn ông luôn mang trong lòng sự tức giận và oán hận đối với người đã làm tổn thương mình. Thầy Minh Niệm đã chia sẻ về sức mạnh của sự tha thứ trong một bài giảng. Thầy khuyên anh hãy tha thứ cho người đó, không phải vì họ xứng đáng, mà vì anh cần giải thoát chính mình. Sau khi tha thứ, anh cảm thấy nhẹ nhõm, tâm hồn thanh thản và cuộc sống dần dần thay đổi theo chiều hướng tốt đẹp hơn. Bài học câu chuyện là: tha thứ không phải là để cho người khác, mà là để bạn giải thoát cho chính mình. Hãy thử tha thứ cho những người đã làm tổn thương bạn, để bạn không còn bị mắc kẹt trong những suy nghĩ tiêu cực. Phần kết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe buổi chia sẻ hôm nay. Những câu chuyện thiền định này không chỉ giúp chúng ta thay đổi suy nghĩ mà còn giúp chúng ta thay đổi vận mệnh. Hãy nhớ rằng, mỗi suy nghĩ đều có thể tạo nên một tương lai mới. Hãy bắt đầu từ hôm nay, thực hành những tư tưởng tích cực, biết ơn và yêu thương để mở ra cánh cửa dẫn tới cuộc sống hạnh phúc và bình an. Nếu thấy video này hữu ích mang lại giá trị cho bạn, hãy nhấn chuông thông báo, đăng ký kênh và chia sẻ video này với những người bạn yêu thương
và để lại cảm nhận bình luận của bạn bên dưới video. Hẹn gặp lại trong những podcast tiếp theo. Nam Mô A Di Đà Phật.